xe cổ đầy nhóc. Cầu Phú Cường, kẹo là qua cầu Phú Cường đó, qua cầu Phú Cường luôn. Cái này là mình không có qua đoạn đó các bạn, qua cầu Phú Cường không có qua đoạn. Giờ mình đi dọc mới xong cho mát chứ. Quẹo đây dọc mới xong.